Nói đi, nói đi. Con không nói đâu. Bố làm cái cốc ra kia. Vừa. Quản lý và vận hành của đội ngũ kỹ sư Mazda và kỹ sư Taco được đào tạo tại nhà máy Mazda Nhật Bản. Hệ thống kiểm định được kết hợp với Hiroshima đảm bảo chất lượng tương đương Mazda Nhật Bản. Mazda giá trị đỉnh cao. Tiền thép Hòa Phát xây hiện tại. Từ hiện tại Hòa Phát những tương lai. Với tâm huyết dẫn đầu bằng chất lượng, Hòa Phát vươn cao tầm vóc mới. Tập đoàn Hòa Phát hòa hợp cùng phát triển. Sản phẩm dây và cáp điện DOA được sản xuất bằng công nghệ tiên tiến trên thiết bị hiện đại và thiết bị kiểm tra chất lượng chặt chẽ của tập đoàn Nhật Bản trong 5 năm. Cầm đồ chơi đi và các người bảo cũng là sự lựa chọn tin cậy cho các công trình trọng điểm quốc gia, cho các công trình nhằm hóa lưới điện thủ đô và các thành phố lớn, cho các khu đô thị mới nguy nga tráng lệ. Rioa đi và các tiêu chuẩn châu Âu. Thách thức thời tiết, thách thức thời gian. Sản phẩm chất lượng cao Silver Nautical của Tôn Đại Thiên Lộc được chứng nhận sản xuất theo tiêu chuẩn Nhật Bản và Hoa Kỳ, có độ bền bảo hành lên tới 20 năm. Tôn Đại Thiên Lộc vững bền theo thời gian. Đờm Power Counter là triệu chứng ở người mắc bệnh hen suyễn, viêm phế quản mạn phổi tắc nghẽn mãn tính, bảo khí càng giúp giảm đờm Power Counter, giảm đợt cấp biến chứng của hen suyễn, viêm phế quản mạn phổi tắc nghẽn mãn tính COPD, bảo khí càng giúp giảm nỗi lo. Đờm Power Counter, sản phẩm không là thuốc, không phải thuốc chữa bệnh. Sang trọng và đẳng cấp, hoàn hảo như đá tự nhiên, gần gũi và tinh tế, thay thế hàng hóa nhập, gạch granite công nghệ thấm muối tan và vi tinh kim cương. Sản phẩm cao cấp chỉ có ở CMC. Sau đây là phần điểm những tin chính trong ngày. Hôm nay, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã trình bày tờ trình về việc đề nghị Quốc hội phê chuẩn Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP cùng các văn kiện liên quan. Việc tham gia và sớm phê chuẩn Hiệp định CPTPP giúp Việt Nam thể hiện cam kết mạnh mẽ đối với cải cách và hội nhập quốc tế toàn diện sâu rộng, đồng thời nâng cao vị thế của Việt Nam trong khu vực và trên thế giới. Dự kiến Quốc hội sẽ xem xét và phê chuẩn hiệp định này trong 10 ngày tới. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa có cuộc hội đàm với Thủ tướng Pháp Edouard Philippe chiều nay tại Hà Nội. Tại cuộc hội đàm, hai thủ tướng đã nhất trí sẽ tăng cường hợp tác giữa hai nước trong lĩnh vực chính trị, kinh tế, quốc phòng, khoa học công nghệ và giáo dục đào tạo, tăng cường phối hợp tại các diễn đàn đa phương Liên Hợp Quốc. Hai bên cũng nhất trí sẽ thắt chặt hợp tác trong lĩnh vực ứng phó với các thách thức toàn cầu, đặc biệt là ứng phó với biến đổi khí hậu. Văn phòng Chính phủ vừa thông báo ý kiến của Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đồng ý để Hà Nội lập đề án thu phí phương tiện vào metro để hạn chế ùn tắc giao thông và ô nhiễm môi trường. Thông báo cũng cho biết Phó Thủ tướng giao Bộ Tài chính chủ trì và phối hợp với Bộ Tài nguyên và Môi trường, Bộ Giao thông Vận tải khẩn trương hoàn thiện trình Chính phủ ban hành nghị định về phí bảo vệ môi trường đối với khí thải. Hôm qua, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã điện đàm với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình về những mâu thuẫn thương mại gia tăng giữa hai nền kinh tế lớn nhất thế giới. Động thái tích cực của lãnh đạo hai nền kinh tế lớn nhất thế giới ngay lập tức đã tác động tích cực đến thị trường chứng khoán Trung Quốc. Các chỉ số chứng khoán chủ chốt như Shanghai Composite đã tăng 2,4%, đồng nhân dân tệ cũng tăng giá so với các đồng tiền khác. Vừa rồi là phần điểm những tin chính trong ngày. Xin kính chào tạm biệt quý vị. Giới thiệu động cơ 2.0 by turbo mới, Ford Ranger mới, thách thức mọi giới hạn. Bạn có biết thấy cả người khỏe mạnh mỗi 10 năm cũng mất đi tới 8% khối cơ. Ezubun mới để có thêm dưỡng chất đặc biệt HMB.
Công thức dinh dưỡng đột phá giúp tăng cường sức khỏe trong 8 tuần. Hanvico ấm áp như là mẹ. Sữa đậu nành Famigo mới với đạm, bột, béo và vitamin cho bữa sáng đủ bổ dưỡng chất. Uống sáng chưa? Famigo mới uống sáng đủ chất, đầy sức làm điều hay. Mùa lễ hội đã đến với những âm thanh vui nhộn. Nhưng làm sao có thể tưởng tượng những tiếng hô đã có thứ hai Rosban. Rosban để trẻ ho cho những phế quản của đường hô hấp cấp. Rosban dùng được cho trẻ sơ sinh và trẻ nhỏ. Rosban thảo dược của Cộng hòa Liên bang Đức vì có thể sử dụng cho tiêu dùng. Tập nặng của chuyên môn. Vào buổi sáng thì điều kiện thời tiết tại Hà Nội với nhiệt độ vào khoảng 30 độ C thực sự là thử thách dành cho các học trò huấn luyện viên Park Hang-seo. Những bài tập Ôi, Dạ. sao mày bị cưỡi tay mà vẫn chạy ra sân bóng? Đâu mấy tay đâu? Đây này, Đó. thế này này. Kia là chúng bằng để chúng bằng nắng. Che nắng. Cứ tưởng Giống là như mua. mẹ. bởi những thời gian chuẩn bị cho các lớp không còn nhiều. Một giờ chiều bắt đầu vào lúc 17 giờ. Sau phần khởi động, huấn luyện viên Park Hang-seo cũng trực tiếp đá ma cùng các học trò và mang lại những tiếng cười sảng khoái, một buổi tập thoải mái cho các cầu thủ. Bởi vì vào lúc này, thời điểm mà AFF Cup 2018 đang cận kề, thì tâm lý là một yếu tố cực kỳ quan trọng dành cho tập thể của tuyển Việt Nam. Theo tìm hiểu của chúng tôi, thì bài tập cuối cùng được huấn luyện viên Park Hang-seo cho các cầu thủ trải qua đó là những tình huống cố định, đặc biệt là các tình huống chờ bóng bổng. Trong ngày 3 tháng 11, đội tuyển Việt Nam sẽ có một buổi tập chiều duy nhất diễn ra vào lúc 17 giờ. Không bỏ cái hộp ở cốc đây này. Phóng viên của bóng đá TV, Thể thao TV tác nghiệp tại sân tập của Liên đoàn bóng đá Việt Nam. Theo thông tin mà chúng tôi mới cập nhật kết thúc buổi tập ngày hôm nay, đội tuyển Việt Nam có 3 trường hợp bị đau, đó là Văn Đức, Văn Hậu và Đình Trọng. Chưa rõ mức độ chấn thương của những cầu thủ này ra sao và chúng tôi sẽ cập nhật và gửi tới quý vị và các bạn trong bản tin tiếp theo. Thưa quý vị, trước khi buổi tập chiều nay diễn ra thì thầy Đạo Tiến Minh là người đại diện cho đội tuyển Việt Nam tham gia trả lời phỏng vấn, từng đóng vai khán giả bất đắc dĩ trong các giải đấu trước đây như vòng chung kết U23 châu Á hay ASEAN 2018. Nên ở lần góp mặt này chuẩn bị cho AFF Cup, chân sút của Vietnambank Bình Dương rất khát khao được thể hiện mình, mang lại thành công cho đội tuyển Việt Nam. Ngày đầu tiên được kỳ đồng quốc gia và anh đã tham gia một xét dự AFF lần đầu tiên trong cuộc đời thì mình thấy mình khá là hạnh phúc và do hai mùa giải mà không được đồng hành cùng các đồng đội thì mình nhận thấy mùa giải này thì mình sẽ khát khao hơn để mình chiến đấu hơn với mọi người và muốn làm một cái gì đó để mang về niềm vui cho người hâm mộ. Có nhiều cuộc cạnh tranh không khác kia thì các cầu thủ đều muốn để bóng đi đến mục tiêu cuối cùng những gì để mình quyết định trên sân mà cuộc cạnh tranh đi chơi đều cho tất cả mọi người. Ủa xong hết phim rồi. Điểm mạnh riêng và Xong phim rồi. điểm mạnh Không nhỉ? Tí này nó mới kỹ thuật. Tông dài này. Xong là tông dài. Ngáo qua đường dây. Xong rồi bố. Hả? Xong rồi. Để đấy cho mình. 30 phút. Lễ trận khai mạc AFF Cup 2018 sẽ bắt đầu vào ngày 8 tháng 11. Nhưng trước đó thì các khu vàng đã được ban tổ chức trưng bày lần lượt tại các quốc gia trong khu vực có đội bóng tham dự giải đấu. Và ngày hôm nay chiếc cúp đã có mặt tại thủ đô Hà Nội. Bố xong rồi.